Hi, xin chào các bạn đã trở về với Đạt Mình TV nha. Hôm nay mình vô đây thăm lại mấy cái lọc, thăm lại cái lọc đầu tiên đó mà trong cái cặp cái kinh trong bè rừng trong đây. Giờ vô cái mà đầu tiên coi, cái chỗ bờ hổm mà dính mấy con cá tai tượng mà. Bữa nay em đặt cái đó gần cái đó nữa, giờ mình đi vòng qua nó thử, đi vô nó kiếm thôi nha các bạn. Cái này cũng mấy ngày. Cái này nó hơi khó đi bờ không. Trong đó cá bự nhiều, ngoài đây xịt hết. Đây còn sâu một trong nữa bạn, để gần tới chỗ quay các bạn, xa đó, một trong đây, một đó là kiếm dòng kia. Đầu trên đây có một cái mà đây cá cũng bự bự nhiều. Trời nó quá trời. Quá trời. Nó chạy vậy nè. Ủa. Ủa. Ủa, quá trời. Đây cao này rồi, trong cái lợp gốc này. Ba con nữa mà. Đặt xuống lại. Rồi, đây. Có vô bọc rồi, không có. Dễ dữ quá. Để tắt máy bỏ vô. Để cân. Chào. Số quay của bạn đây thôi. Nửa ký không? Rồi, nửa ký. Không tới đâu. 600g. Mần xong rồi, lại chia 2 con. Chia xù cũng bánh tráng mà hôm nay chủ nhật.
chiên cuốn bánh tráng 2 con cá tai tượng như vậy. Quát trên 5.000 mua bánh trên xong nó lấy thôi Này ai cuốn tính ra đâu à. Đây làm rau sống rồi. Mắm nêm, có ai thích ăn nước mắm lậm mắm rồi bạn, thích ăn mắm nêm lậm nêm, có thơm nữa, chấm cũng bánh tráng, này chỉ gào chút dọn ra, chiên mấy con cá tai tượng làm rồi, này chủ nhật này. Anh cũng cảm thấy rất khó khăn vậy. Anh không muốn bị mất mặt trước bà của em đâu chưa đấy. Đây, uống vậy. thằng bé để đó nó ra biết chưa không Nói nó lại coi. Cá tai tượng cuốn bánh tráng các bạn. Còn salad không? Bộ anh nghĩ nước thiệt hả? Anh nhớ anh đâu có ngủ. Anh gái thiệt mà. Này anh nghĩ thiệt hả? Anh gái thiệt mà. Sợ quá. Là đấy thiệt. chưa lấy Đây, làm uống rồi. kiếm cho mẹ cái nước coi Kiếm cái nước cho mẹ này kìa. để cuốn cho con vậy thôi tự gói ăn đi vậy rồi thì con Tự gói ăn đi con. cho con chén nước Anh hả? Em đã quyết định là tập được con trai để Đấy, em cuốn. sẽ qua nhà ba mẹ ở. Tại vì em không muốn nhớ anh nhiều quá. Dạo có chuyện gì vậy anh hả? Nhẫn cưới của mình. Thử nè. Nhẫn cưới của anh bị rơi xuống dưới. Ông đã muốn. Cái gì?